cố gắng cân bằng từ giờ đấy. Thì xem nào sẽ có thay đổi không để cũng làm với con em. Em với chị là cũng chung một tinh với nhau thì gọi là em tìm với chị là hợp lý rồi đấy. Đấy, thấy cậu Chiến bảo là làm ở đấy á, bao ăn ở hết rồi. Lại không biết làm. Lương thì cao, còn hơn là làm với anh nuôi thế này. Bác biết là bao ăn bao ở là sướng rồi. Nhưng mà không bằng ở với mẹ đâu, mẹ đẻ đâu. Thì con gái nhỉ. Cô Nhật này tôi nói như thế mà cô không hiểu à? Cô cứ đi làm ở đấy đi xem nào. Cô Nhật này đi làm với Chiến đi. Chị Nhật không thích em đừng có mà ép chị ấy nữa. Này đây cái kiếp ở đây thì làm sao lúc nào mới giàu được. Thôi.
Con lấy hoa về trồng à? Đợt trước mày cũng trồng rồi mà mẹ
không biết, mẹ cho cái phân gà lẫn vào đất đây thì hoa xuất còn chết hết rồi. Mẹ trồng cái lọ giỏ kia ấy, nó bị uống nước, nó không sống được đâu. Giờ con lấy về thì mẹ con trồng tiếp này. Hoa này nở đẹp lắm con ạ. Thậm chí rằng là một lúc là cái đất cho vào là trồng luôn. Đợt này trồng phải chọc cái đít chậu thùng các con ạ, không thì nó uống nước nó không sống được đâu. Đợt trước ấy mẹ trồng mẹ không được chọc cái đít lọ kia xong rồi bị uống nước. Đợt này chắc chọc nhưng chắc là ra hoa đẹp lắm đấy. Vì mẹ chưa được trồng bao giờ đâu. Hoa này mẹ toàn trồng vào đất thôi, mẹ không được trồng vào lọ đâu con ạ. Mình không biết lấy đất ở đâu, có cái đất nào đẹp đẹp thôi con ạ. Cũng cái đít lọ thế này cơ. Mẹ trồng thì mẹ không biết, mẹ chưa được gặp bao giờ, mẹ cần trồng vào đất thôi. Bây giờ các con trồng vào lọ thì mẹ không được gặp, mẹ không biết. Cho vào cho đất vào chậu đây xong là bê ra đây xong mới trồng cái gì con nhỉ?
em. Chiến à? Vâng, chào chị. Hôm nay sang nhà chị có gì không ấy? Em ngày cũng chán quá mà đây đi chơi với chị tí. Thế có gì đâu phải không? Không có gì thì có ta lắm rồi chị ạ. Thế sao không vào nhà anh trai này tự nhiên vào nhà chị chơi thế? Nói nhà gọi là nói anh trai em thì khá lắm chị ạ. Em cũng đang bực mình đây. Chuyện gì thế? Nói chị nghe xem nào. Thì cũng gọi là chuyện của anh trai với chị Nhật đấy. Đấy thì chị thấy anh trai em suốt ngày bám theo cái cô Nhật đấy. Chị cũng đang bực mình đây. Em cũng vì cái chuyện đấy mà buồn bực suốt từ hôm qua đến giờ đây chị ạ. Nhưng mà chuyện gì đấy kể cho chị nghe xem nào. Thì là cái chuyện mà bây giờ em cũng ở dưới kia em đang cứu người thì em cũng đang bảo là bảo chủ nhật xuống dưới kia làm để phòng khám cho em. Nhưng mà anh trai em lại nhất quyết không cho. Làm đấy được mà, làm ở chỗ em ấy còn an toàn sạch sẽ nữa. Cô Nhật đấy mà làm với em ấy chắc mình tốt hơn cả làm với anh Mùi ấy. Đúng rồi. Thế chuyện của chị với anh trai em như nào rồi? Cái chuyện đấy lâu rồi? Thì vẫn thế thôi, cái cô Nhật này có khác gì thì đã cả mũi đâu mà. Suốt ngày bám lấy anh ngủ, chị còn chưa nói được câu chuyện nào với anh ngủ. Thế kè kè đi theo anh ngủ, chị muốn biết cả mình đây. Thế thì chị phải người chú tâm hơn là anh trai em đấy nhá. Đấy, chị cũng đang cố gắng đây nhưng mà anh trai em như kiểu chả quan tâm gì đến chị ấy. Chỉ quan tâm đến cái cô Nhật kia thôi. Cô Nhật đấy có cái gì tốt đẹp đâu mà. Nhà thì khó khăn, mà trình độ thì chắc cũng không bằng chị rồi. Chả biết là anh trai em là thích cái cô Nhật đấy thì cái điểm gì đây? Đấy, chị thấy là cô Nhật này hợp với em đấy. Mà anh Ngư lại hợp với chị nữa. Chị cũng muốn sau này chị làm chị dâu của em đấy. Nhưng mà sợ anh Mùi thôi. Anh Mùi cứ kiểu gì ấy, không thấy quan tâm đến chị như trước rồi. Như trước đấy ấy, cô Nhật chưa xuất hiện đấy, anh Mùi ấy đã thương chị lắm à? Lúc còn nhỏ ấy thì hay sang nhà em chơi suốt đây. Vâng. Mà từ cái lúc mà anh Mùi ấy tuyển cô Nhật từ đâu vào làm công trình làm chung, bây giờ á anh Mùi ấy kiểu không thích chị nữa hay kiểu gì ấy. Chị nói cũng đúng đấy, em thấy là em cũng hợp với chị Nhật hơn đấy. Vì chị với anh trai em thì cũng hợp nhau. Đúng rồi, chị với em với anh trai em thì có hôn ước từ trước rồi mà, thì làm sao em được, nên chị mới theo đuổi chứ, không thì chị làm sao là làm với anh Mùi lâu như thế được. Mà anh Mùi như là cứ lờ chị đi ấy, không quan tâm chị mấy. Thế là hôm nào mà em nói giúp chị với đi, chứ cái đàn này thì kiểu gì sau này cô Nhật cũng thương mất thôi. Em sẽ gọi là em sẽ nói chuyện về phía anh trai của em giúp chị một phần. Thì thế chị làm ở trong đấy thì chị xem thế nào thì chị gọi là có gặp chị Nhật đấy thì gọi là thuê chị Nhật đi xuống gọi là làm với em. Tất cả làm ở dưới đấy thì em gọi là lương thì cũng cao, với cả là công việc làm thì nó cũng mát mẻ nữa, không nắng nôi vất vả như ở đây. Đúng rồi, làm ở chỗ em thì có điều hòa mát mẻ nữa, chỗ ở thì ổn định. Xong rồi là có phòng ở khép kín nữa, có phải như làm với anh Mùi đâu. Ở ngoài công trường kia còn đã nắng nôi rồi. Xong rồi cái tối về cô Nhật này ở cái nhà lá cỏ nữa cũng nguy hiểm. Như đợt nọ đây, gió tốc hết cả mái đây. Tính ra là ở với em an toàn hơn đấy. Đúng rồi, thế thì chị đi làm chị gặp thì chị cố gắng gọi là tôi bảo chị Nhật đấy. Thì xem thế nào xem có thay đổi không để chúng làm với bọn em. Em nói như thế là bạn chỉ biết rồi. Để hôm nào chị gặp anh Mùi đã, chị nói. Xong rồi chị sẽ khuyên cái cô Nhật đấy. Chắc là cái cô Nhật đấy là cũng chưa biết cái điều tốt đẹp mà em dành cho nó đâu. Nên là nó cũng chả quan tâm gì ấy. Thì bây giờ thì em với chị là cũng chung mục đích với nhau thì gọi là em tìm đến chị là hợp lý rồi đấy. Thế thì bên của chị thì chị cứ gọi là theo đuổi anh Mùi thôi, còn bên em thì cứ theo đuổi chị Nhật, là hai bên cứ giúp đỡ lẫn nhau thôi. Em nói giúp anh Mùi là chị này kia thì chị cũng phải nói giúp cho em. Được rồi, chuyện đấy thì em cũng phải lo. Cái cô Nhật này ấy, chị sẽ khuyên cái cô đấy để đi làm ở chỗ văn phòng của em ấy.
Kiểu gì làm ở chỗ em chả tốt còn hơn là ở với anh Mùi đấy mà. Không biết đầu óc kiểu gì mà chỗ làm tốt hết không chịu làm, mà cứ đi theo anh Mùi lúc nắng lúc mưa ở công trường kia. Hay là chị đi bảo với anh Mùi đi, xong rồi khuyên cái con Nhật đi làm với em đi chứ. Mùi đấy, chị xem thế nào chị gọi cho anh Mùi đi, bên anh Mùi để cho chị Nhật về bên em làm với em thì khá là sướng hơn bên anh Mùi rồi. Đúng rồi, làm ở chỗ em thì mát mẻ điều hòa rồi, đâu phải là làm như anh Mùi, làm chỗ anh Mùi kia đâu. Anh Mùi đấy là chị làm ở đấy thì chị cũng vất vả thật, nhưng mà chị cũng vì anh Mùi thì chị mới làm được thôi. Còn cái cô Nhật đấy thì làm ở đấy không thích hợp, trình độ thì không có, nhưng mà nếu mà làm ở bên chỗ anh ấy thì em nâng đỡ cho thì chắc vẫn làm được. Để chị và anh Mùi xem nào. Vâng, chị gọi để xem. Ô, anh Mùi đi đâu nhỉ? Đi bao rồi? Khi nào anh Mùi lại lên nhà chị Nhật nữa không nhỉ? Hay là đi nhà cô Nhật rồi nhỉ? Thì gọi thuê bao rồi đấy, chỉ có cái khu đấy lên thuê bao thôi. Anh Mùi này buồn cười thật đấy, cứ hở tí là lên nhà cô Nhật thôi mà. Không biết cô Nhật có cái điểm gì tốt đẹp mà thích hết nhỉ? Thôi bây giờ em cũng xin phép chị em về thì một chuyện của chị em mình ấy, thì bây giờ chị cũng đến với anh người của em thì cũng đến với chị Nhật thì thôi chị em mình chung mục tiêu thì chị em mình cùng nhau gọi là cố gắng thôi. Hai chị em mình là nên đỡ lẫn nhau đi. Thì chị cũng lên trên nhà chị Nhật xem nói chuyện với Mùi luôn đi nhá, em cũng đi về chào chị nhé. Thế em đi đường cẩn thận nhé. Vâng vâng. Một lát nữa chị sẽ đi. Mà thôi, mình cũng nên đi lên nhà cô Nhật xem là có thấy anh Mùi đấy không. Chứ đàn này gọi thì thuê bao rồi, mình cũng thấy lo chứ. Bác ơi, chị đang làm gì đấy? Cháu đến chơi à? Vâng. Bác với con gái bác trồng ít hoa. Thế ạ? Mời đi cháu. Dạ vâng. Hoa này ai đi lấy về đây hả bác? Con gái bác đi lấy về. Đợt trước bác trồng rồi nhưng mà bác không biết chọc cái biết lộ hoa này. À, cái như trồng này á? Nó uống nước nó bị thối hết. Xong bây giờ con gái lại đi lấy về. Cái này bác với chị lấy đất mới à? Vâng, lấy bác, hôm nay con bác lấy đất mới này. Nếu mà trồng như này thì được rồi. Mà lần này là chị chọc cái đít chậu rồi đúng không? Hôm lấy con gái trồng rồi. Nếu thế thì thoải mái rồi. Bác có biết đâu, bác có được trồng bao giờ mà bác biết ngày xưa bác trồng thì bác cần trồng vào đất thôi. Không biết bây giờ các con là lấy lộ vì là không biết chọc cái đít xong là cứ cắm hoa vào là nó uống nước. Và có lắm loại chậu thì người ta có lỗ sẵn thì mình không phải chọc, nhưng mà
Có lắm loại chậu người ta có cái màng mỏng đấy. Nếu mà mình muốn trồng thì mình phải chọc cho nó thủng đi thì nó mới thoát được nước. Mà lần này được với con gái tôi thì biết rồi. Làm sao bán biết rồi. Thế chị Nhật cho em trồng ấy. Chậu đấy chị trồng xong chưa? Chưa. Thôi bác để cháu trồng cho. Trống rồi đấy. Vâng. Hoa này trước em cũng hay trồng suốt mà. Như mấy cái nụ này chắc là ngày mai sẽ nở luôn này. Cái hoa này nó cũng dễ sống mà. Mình cứ trồng vào xong tới qua một lượt nó sống ngay mà. Nhưng mà chị cũng biết chọn hoa ấy nhỉ. Chọn toàn mấy cái có nụ này. Cái này nó sắp nở rồi. Cái này trồng xuống là mai nở ngay. Mà cái này là hoa 8 giờ hay hoa 10 giờ ấy chị. Hoa 8 giờ. Loại này đẹp đấy. Loại 8 giờ thường nó có nhiều màu, nó sắc sặc sỡ hơn. Cái này chị lấy hoa ở đâu đấy? Chị mua đi xin à? Không biết là đây có ai có cái hoa này, sao chị biết người ta có? Chị đi qua thấy á? Thế chứng tỏ chị cũng hay để ý hoa cây cảnh các thứ phết nhỉ. Em đi lại nhiều nhưng mà cũng không biết là chỗ nào có đâu. Hôm nọ em cũng bảo là mấy cái hoa đợt nọ chị với mẹ chị trồng ấy bị hỏng, em cũng định xem chỗ nào có thì em lấy về cho chị trồng, nhưng mà cũng không thấy chỗ nào có. Nếu không thì em lấy về cho chị rồi. Có búp sắp nở đâu nhỉ? Đây. Cái này có búp sắp nở. Trồng xem mai hoa của ai nở trước nhá. Em nghĩ chắc cũng có khi hoa của chị nở trước. Cái kia của chị trồng đều thế. Kéo tay thật chứ. Mà em ra ngoài công trường, trời sắp mưa nên là em phải đi qua đây vào đây trú mưa đã. Sợ tí nữa trời mưa về nhà không kịp. Chị để em nhấc thôi. Còn 2 chậu này nữa hết rồi. Mà là hoa không có đủ nữa. Sắp hết hoa rồi, chắc là đủ đấy. Ai đến đấy? Cô Vân đấy. Cô Nhật đó về. Cô Nhật ở nhà không? Cô Vân đến đây làm gì đây? Em đến đây có việc chứ em rảnh đến đây đi chơi à? Em đến tìm chị Nhật làm gì? Thì em bảo em có việc. Có việc gì vậy? Anh ấy sao suốt ngày nhà cô Nhật thế? Anh lúc nãy đi công trường qua đây anh ghé vào đây thôi. Nhưng mà chuyện đấy thì liên quan gì đến em?
Thì em bảo liên quan thì em mới sang tìm chứ không thì em sang đây làm gì. Cô Nhật về đây, ngồi đây tôi nói chuyện nào. Em có thấy bọn anh đang làm việc à? Việc gì, mấy cái việc trồng hoa kia gì, có gì quan trọng đâu mà. Anh cũng ngồi lên đây nói chuyện đi. Kệ cô ấy chị ạ. Mà em tìm chị Nhật có việc gì vậy? Thì anh cứ ngồi lên đây xem nào, hai người ngồi lên đây để em nói chuyện nào. Bọn anh đang làm việc đây. Em... Còn là hai Sao vô người duyên nhỉ? yêu đời phết nhỉ, còn trồng hoa, trồng lá các kiểu nhỉ. Thế nói tóm lại có chuyện gì? Thì anh cứ ngồi đi. Rửa tay đã. Việc công nhân thì chả thấy lo đẹp gì cả. Suốt ngày xảy ra chuyện thôi. Anh ngồi đây xem nào. Có việc gì em nói luôn đi. Em thấy cái cô Nhật này có cái gì đẹp đâu. Mà sao hai anh em, bọn anh sao suốt ngày thì tranh nhau cô Nhật là thế nào ấy nhỉ? Em ở đây xinh như thế mà chả ai để ý gì cả. Em nói cái gì đấy? Anh không hiểu. Anh này còn hỏi em như thế à? Cái chuyện hai anh em nhà anh ấy em biết hết rồi. Nhưng mà chuyện gì mới được chứ? Thì cũng vì cái cô Nhật ở đây nên hai anh em nhà anh to tiếng với nhau phải không? Mà Có chuyện- mỗi một đứa con gái mà tranh nhau cái gì? Em ở đây này còn không tán em đi. Cứ đi dí vào cái cô Nhật làm cái gì? Nhưng mà chuyện đấy làm sao mà em biết được? Sao không biết? Em trai em kể, em trai anh kể hết rồi đây. Cái cô Nhật này ấy, nhường cho nó đi. Sao anh cứ phải dí vào làm gì? Em nói kiểu gì kỳ vậy? Anh có em rồi, Vâng. anh còn đi tán cô Nhật làm gì nữa à? Anh có em bao giờ? Em đừng mà nói liên thuyên. Anh ấy giữ lại cô Nhật làm cái gì? Sao không cho cái cô này đi làm theo em trai của anh đi? Chiến nó trả lương cao cơ mà, 1 tháng 20 triệu. Anh mới trả có 12 triệu thôi mà dám giữ cái cô này ở lại làm gì? Đấy là chuyện của anh. Em can thiệp vào lòng cái gì? Xong rồi cái việc của cô Nhật ấy cho em làm nốt đi. Em làm tốt mà, có cái gì đâu. Em thì làm được cái gì? Làm cái công trình kia còn chưa lo được. Giờ đòi làm cả công việc của chị Nhật nữa. Em muốn công trình của anh rối loạn hết cả lên à? Cái việc của cô Nhật có cái gì khó đâu mà, em nhắm mắt cũng làm được mà. Cái mồm mà em nói thì nói thế nhưng mà đến lúc làm có làm được đâu. Chỉ nói Dễ phét là thôi mà. giỏi. Lương của em bây giờ 1 tháng 12 triệu cộng với lương cô Nhật 22 triệu em làm tốt. Cứ có tiền là em làm được hết. Có cái gì mà khó khăn đâu. Cho cô Nhật đi làm một việc ở chỗ cậu Chiến kia nó nhẹ nhàng hơn công việc ở đấy ấy. Thế sao em không đi làm cho Chiến ấy? Nhưng mà Chiến nó có bảo em đi làm đâu. Chiến nó bảo cô Nhật cơ mà. Ở chỗ Chiến kia làm trong điều hòa sướng như gì ấy, 1 tháng 20 triệu. Còn hơn là làm đi với anh Mùi kia. Nắng mưa bất thường. Thế ý em là chê công việc ở chỗ anh khó khăn nặng nhọc đúng không? Em có chê đâu. Em đang khuyên cô Nhật đi làm chỗ sướng. Tại sao cô Nhật lại không đi? Lại cứ dí đi theo anh Mùi lắm gì. Mà anh nữa cứ giữ cô Nhật ở lại làm gì? Cho cô ấy đi làm xem nào. Anh đã bảo rồi, việc đấy là việc của anh. Anh không đồng ý cho chị Nhật đi làm ở chỗ Chiến đâu. Em cứ nghĩ là cho ra đấy làm là tốt à? Cho Dạ ra không. đấy cho ra đấy làm thì có khi còn, chị Nhật còn vất vả hơn ở đây đấy. Chưa Vất chắc gì gì? ra đấy đã sướng đâu. Làm đấy sướng thế còn kia vất vả. Thấy cậu Chiến bảo là làm ở đấy á, bao ăn ở hết rồi. Lại không biết làm. Lương thì cao. Còn hơn là làm với anh Mùi đây này. Làm công trình thì vất vả. Nắng nữa, mưa nữa. Xong rồi tối về ngủ cái nhà lá này này. Sợ gió nữa. Cô đúng là không biết suy nghĩ mà. Phải tôi á, tôi đi luôn đây. Không cần suy nghĩ gì luôn đấy. Nếu thế thì em đi luôn đi. Anh cho em nghỉ việc ở đây, em đi ra làm chỗ Chiến đấy. Mai Em không thích đi đây. mai anh sẽ bảo nó là tuyển em đi làm chỗ đấy đấy. Anh nói rồi anh không cho chị Nhật đi làm đấy đâu. Không, em làm với anh ý. Còn cô Nhật thì Chiến bảo là đi làm với nó ấy. Thì cô Nhật đi làm với nó đi còn. Không được. Hôm qua anh đã nói rõ với Chiến như thế rồi mà. Mà sao nó lại lên kể chuyện này với em làm gì? Thì nó bảo với em như thế. Thế nó lên tìm em à? Hay là hai người gặp nhau ở đâu mà nó lại kể chuyện này cho em vậy? Nó đến nhà em tìm em mà. Nó bảo là nó thích cô Nhật đi làm với nó. Thế là nó bảo em là sang bảo với cô Nhật là đi làm với nó đi. Làm với anh vất vả quá nó cũng sốt. Sót cái gì? Anh không đồng ý cho chị Nhật đi đâu. Mà anh cũng chịu cái em trai của anh rồi đấy. Qua nó nói rõ ràng như thế rồi.
Mà hôm nay lại lên còn kể lể với người này người nọ. Chị Nhật ạ. Em xin lỗi chị về thay em trai của em nhé. Hôm qua rõ ràng là chị với em đã nói rõ với nó như thế rồi mà hôm nay nó lại lên kể với cô Vân nữa. Mà Anh với khách sáo nhỉ. mà chị cũng không muốn đi làm chỗ Chiến đâu đúng không? Đấy, em thấy chưa? Chị Nhật cũng không muốn đi làm chỗ Chiến đâu. Đâu phải là mỗi mình anh không đồng ý cho chị Nhật đi đâu. Thì cô Nhật cũng phải suy nghĩ lại đi, làm ở đấy tốt như thế mà không biết đi. Cứ bám theo anh Mùi làm gì thế? Đấy, nếu mà tốt thì em cứ đi làm đi. Đi xin Chiến cho làm ở đấy đi, tháng 20 triệu em ra đấy mà làm. Em không phù hợp với công việc đấy, em chỉ phù hợp làm với anh thôi. Anh thấy em phù hợp với công việc đấy hơn đấy. Bây giờ nếu mà em thích thì em ra ngoài đấy xong rồi anh sẽ bảo Chiến nhận em vào làm đấy. Nếu mà em thích như thế đấy. Sao? Em không thích làm với nó ấy, em thích làm với anh ấy. Thế sao em cứ xúi chị Nhật đi làm ở đây? Thì cô Nhật thích hợp làm công việc đấy hơn. Anh thấy chị Nhật không thích hợp đâu. Mà em cũng vừa vừa phải thôi. Cái chuyện chị Nhật đi làm ở đâu ấy thì đấy là do chị Nhật thôi. Sao em lại ra đây em còn xúi chị Nhật đi làm chỗ này chỗ nọ vậy? Suối gì đâu, em nói thế là đúng rồi. Em tốt thì em mới bảo ấy chứ. Chị Nhật đã bảo là không thích đi rồi, sao em cứ bảo chị Nhật là đi làm chỗ này chỗ kia đi. Thì ở đấy có điều kiện tốt hơn, có chỗ ăn chỗ ở đàng hoàng. Chứ làm với anh thì còn không có chỗ ở, xong rồi tối còn về ngủ cái nhà lá này. Đấy, Làm- anh không thấy đợt vừa rồi gió tốc bay cả máy đi à? Cái chuyện chỗ ở hoặc là cuộc sống của chị Nhật ấy, em không cần phải lo thay chị Nhật đâu. Cái chỗ đằng trước này là đợt trước làm chưa chắc chắn nên là nó bị thổi bay thôi. Còn bên trong kia thì anh đã gia cố cho chị Nhật rồi. Nên là em không cần phải lo xa thế đâu. Mà anh đã bảo rồi ấy, em đừng có mà đến đây rồi chê chỗ nhà chị Nhật thế này thế nọ nữa. Em nó vô duyên thế nhá. Đến nhà người khác rồi em còn chê thế này thế nọ. Nhưng mà em thấy cô Nhật đi làm với Chiến là phù hợp nhất rồi đấy. Còn hơn là đi với làm với anh ý. Em đi với anh thì không phải lo rồi. Chúng mình có hôn ước từ nhỏ rồi. Cô Nhật này hợp với Chiến hơn ý. Này nhá, anh đã bảo em bao nhiêu lần rồi. Em đừng có mà lôi cái chuyện đấy ra để nói nữa. Em cứ thích lôi ấy. Chuyện đấy là chuyện Hôn ước chúng nào? mình mà. Em đừng có mà nói lung tung. Thì chả có hôn ước. Anh thử về hỏi bố anh xem. Chả có hôn ước nào ở đây hết. Anh không nghe cái hôn ước nào ở đây hết. Em lần sau đừng có mà lấy cái chuyện ra để nói với anh. Em không chịu đâu. Cô Nhật này đi làm với Chiến đi. Chị Nhật không thích thì em đừng có mà ép chị ấy nữa. Sao cái cô Nhật này cứng đầu thế nhở? Tôi đã nói góp ý như thế mà cô không hiểu à? Cô cứ ở đây cản chuyện tình của chúng tôi. Cứ đi theo Chiến xem nào. Chả hạnh phúc hơn à? Chiến này có đầy đủ điều kiện rồi. Anh Mùi đây này vẫn còn đi làm ở công trình đây này. Anh Mùi là thích hợp với tôi rồi đấy. Em nói cái gì ạ? Em nói ai cản trở chuyện tình của em? Không mà em cản trở chuyện tình của anh với chị Nhật đấy. Chị cái cô Nhật này có cái gì mà đẹp đâu mà. Ý như ra thế, anh chị không chế để ý. tốt hơn em là được. Thì em cũng tốt đây. Có chỗ nào em không tốt đâu. Em đừng mà so sánh mình với chị Nhật nữa. Em không có cửa đâu. Cái cô Nhật thì làm gì bằng cái móng tay của em đâu. Trời ơi, sao mà lần nào lên nhà bác mà cứ nói to tiếng thế? Bác ạ, Có chuyện gì cũng phải nói từ từ chứ. cái cô Vân này lên đây nói cái chuyện hôm trước em trai của cháu nên mời chị Nhật xuống làm ở cái chỗ văn phòng phòng khám của em trai cháu ấy, nhưng mà chị Nhật không muốn đi. Thế là hôm nay em trai cháu lại lên tìm cô Vân này kể cho cô Vân ấy biết cái chuyện hôm trước. Thế là cô ấy lên đây để bảo chị Nhật đi làm ở chỗ em trai cháu. Bác không cho con gái bác đi làm xa đâu. Vì bác có mấy đứa con gái thì cho bác chỉ cho làm ở gần thôi. Còn đi xa bác không cho đi đâu. Đúng rồi đấy bác ạ. Chị Nhật làm ở gần này thì còn sáng đi tối về, còn được ở nhà với bác nữa. Đi làm xa chỗ em trai cháu thì chắc phải một tuần mới được về một lần nữa bác ạ. Ở Đi xa. một ngày bác còn thấy lâu lắm đấy. Con bảo đi một tuần thì Thế- bác không cho đi đâu. Thế bác thương con gái à? Con gái của bác chẳng thương thì ai thương? Thế bác thương mà bác để cho con gái đi suốt ngày đi phơi nắng phơi mưa à? Phơi nắng phơi mưa nhưng mà nó ở gần bác là được rồi.
Em Mà nói- cháu em nói- mới cũng phải đi làm, cháu mà cũng cho nghỉ mà. Em nói ai phơi nắng phơi mưa, anh đâu có cho chị Nhật đi phơi nắng phơi mưa đâu. Chẳng phải nắng phơi mưa em thấy ấy, chỉ có em mới chịu được thôi. Cô Nhật sức khỏe yếu lắm. Cô Nhật là thích hợp đi làm với Chiến ở văn phòng mát mẻ điều hòa hơn bác ạ. Có lẽ là ở đấy sẽ tốt cho cô Nhật đấy. Nếu mà bác mà thương con gái thì tốt nhất là cho cô Nhật này đi theo Chiến làm việc đi. Làm ở đấy lương cao mà bác, một tháng hẳn 20 triệu luôn. Chỗ ở thì sạch sẽ. Có phải như ở đây làm ở gần nhưng mà chưa chắc đã tốt đâu đấy. Nhà đây này, nhà bác bây giờ còn không kiên cố được đây này. Gió về còn sợ. Hôm nọ mới gió đầu một thôi mà đã tốc mái rồi. Nên là bác suy nghĩ kỹ đi. Cho con gái đi làm với Chiến, nếu mà có chỗ ở ổn định thì bác có thể đi theo con gái đấy cũng được. Còn việc của anh Mùi ấy, bên phía thư ký này ấy, cháu làm được. Nên là cô Nhật không phải lo đâu. Cứ đi đi. Cháu nói thế nào? Con gái kể cả làm thế nào làm, bác cũng không cho đi làm xa đâu. Với lại á, làm vất thì được ở gần với bác, là ở gần với mẹ là quá tốt rồi. Đúng Làm rồi đấy. xa, đi làm xa kể cả ăn bao ở thật. Bác biết là bao ăn bao ở là sướng rồi. Nhưng mà không bằng ở với mẹ đâu, mẹ đẻ đâu. Như con gái nhỉ. Thì ở đấy thì sau này Chiến các tạo điều kiện cho bác đi làm đi ở với mà. Có phải là hai mẹ con xa cách nhau đâu. Không. Cái cháu này nói đi thế làm nào ở nói. trong cái này đi làm ở trong văn phòng, như kiểu làm ở phòng khám ấy, có phải như ở công ty đâu mà không đi đường. Ở chỗ trung tâm nó sống nó không như ở trong Hiếu Lánh này đâu. Sống nó ồn ào lắm, bác không chịu được đâu. Bác ở trong này là bác quen rồi. Cháu thấy ngoài trung tâm cái gì cũng có, bác muốn ăn gì ra chợ là có. Như ở đây đây này, bây giờ bác muốn ăn phải đợi cái đàn vịt này lớn mới nên thịt. Chứ có phải lúc nào cũng có rau ngon, thịt ngon để ăn đâu. Bác mà ra đấy ở một thời gian bác còn không muốn về đấy. Không. Cháu nói thế nào nói. Nếu mà Không tin đâu. nếu mà em thích thì em ra ngoài đấy mà ở đi, xong rồi đi làm cho dưới Chiến đi. Ở chỗ Cái chỗ trung đấy, tâm ấy phòng của- thì phòng rau khám của không Chiến rau thì- sạch như bác đâu. Bác ở đây bác tự trồng rau sạch lắm cháu ạ. Rau sạch thì ở đâu chả sạch cả bác. Không. Bác không cho con gái đi làm xa đâu. Bác mỗi một đứa con gái bác chỉ cho đi làm gần, tối còn đêm hôm con hai mẹ con được ở chung nhau chứ. Ở kia cũng ở chung nhau mà, thích ăn gì ra quán đầy. Còn hơn là bác ở đây này, trông mấy cái khóm rau này thì bao giờ mới được Thế ăn. chẳng nghe là cháu bảo bác bỏ hẳn cái căn nhà này đi à? Cái này nhà gỗ thôi mà có cái gì đâu mà tiếc. Nó đổ đi thì làm lại thôi mà. Cháu con nhà giàu đừng có mà khi người nghèo nhá. Em nói chuyện kiểu gì ấy? Bây giờ kể cả nhà như nào thì cũng là tài sản của hai mẹ con chị Nhật. Cháu có khinh đâu, cái này là cháu là khuyên bác thế thôi. Cháu từng trải qua rồi, điều kiện tốt hơn thì chắc chắn mình sẽ sống tốt hơn. Chứ bây giờ bác cứ ở cái nhà gỗ như thế này thì bao giờ mới khá lên đường. Thôi, thôi cháu đừng nói nữa, bác không muốn nghe chuyện cháu nói đâu. Tự nhiên đi lên đây rồi xong rồi bảo Cứ lên đến nhà nói, bác là toàn nói mấy cái chuyện chuyện linh này. tinh. còn bảo chị Nhật đi ra kia làm nữa chứ. Em bị làm sao đấy? Thì làm ở đây vẫn tốt hơn mà, anh thử suy nghĩ đi. Nếu mà Kiểu- tốt thì em đi làm đi, sao rồi còn xúi chị Nhật ra đấy em làm gì? Anh với mẹ chị Nhật không đồng ý cho chị ấy đi đâu. Em thì nhà cửa ổn định rồi, công việc em cũng ổn định rồi, còn cô Nhật bây giờ có gì đâu. Nhà cửa thì không ổn định, gió về vẫn còn sợ nữa. Thì ra đấy làm thì bây giờ tạm thời là có chỗ ở ổn định rồi, chỗ ăn ổn định rồi. Xong là công việc ổn định, tiền thì sau này thì mình kiếm cho mình làm nhà to hơn, nhà kiên cố hơn. Chứ bây giờ cứ ở như thế này thì một tháng lương 12 triệu thì bao giờ mới giàu. Bác chỉ nghĩ là lúc nào cũng hai mẹ con cùng sống cùng một nhà thôi. Không nghĩ đến tiền một tháng 20 triệu đâu. 12 triệu là cũng được rồi, 10 triệu cũng được rồi. Chủ yếu là mẹ con bữa cơm cùng nhau ăn là được rồi. Anh đã nói với chị Nhật rồi, nếu mà chị Nhật cứ làm tốt như thế này thì một thời gian nữa nếu mà có công trình lớn thì anh sẽ thăng chức cho chị Nhật, cho chị ấy lên làm quản lý để có thêm thu nhập cao hơn. Còn với mức lương 20-30 triệu thì anh thừa sức để chi trả cho chị ấy mà, không phải là em trai anh mới trả được đâu. Cô Nhật này tôi nói như thế mà cô không hiểu à? Cô cứ đi làm ở đấy đi xem nào. Mấy nữa làm được một tháng hay một tuần gì đấy. Ở đấy tốt hơn mà, xong rồi đón mẹ cô đi ở cùng. Như thế chả tốt hơn cho hai mẹ con à? Còn hơn là cứ ở đây cái nhà lá này ấy. Thế anh đã bảo rồi, đi hay không đi là đấy là quyền của chị Nhật, sao em lại còn trách chị Nhật như thế? Mà anh nữa ấy, anh nếu mà có thương cô Nhật ý thì cô Nhật ở đấy điều kiện tốt hơn, anh nên ủng hộ cô ấy chứ. Đằng này cứ giữ cái cô Nhật ở đây làm gì? Nhà cửa thì không kiên cố rồi, lương thì trả thấp nữa. Tốt cái gì? Em biết làm ở đấy tốt à? Em được làm bao giờ chưa mà bảo tốt?
ra đây lỡ đâu chị Nhật không phù hợp với công việc ở ngoài đấy, xong rồi gặp trục trặc các thứ, đến lúc đấy không ai giúp đỡ thì làm nào? Phòng khám của Chiến thì em đi đến rồi, em trả ra đấy suốt, có cái gì đâu mà không tốt nhở. Điều kiện ở đấy như thế là quá tốt rồi, quá ổn định rồi. Nhưng mà chị Nhật đâu có chuyên môn về ngành y đâu mà bảo chị Nhật ra phòng khám làm. Thì chỉ làm thư ký thôi mà, cần gì chuyên môn đâu mà. Thư ký thì cũng cần phải có chuyên môn chứ, đâu phải là một người chưa làm bao giờ xong rồi cho vào đấy làm. Đây là Chiến chỉ gọi là quý chị Nhật, muốn chị Nhật ra đấy làm thì Chiến cứ nói vậy thôi chứ, đến lúc làm mới biết được. Nếu không thì em ra đấy mà thử làm xem có làm được không. Thì cháu bảo Sướng thì cháu xuống đấy mà làm đi. Thì bây giờ chuyên môn của em là làm bên xây dựng rồi thì em sao ra đấy làm được. Thế chị Nhật cũng vậy. Chị Con Nhật thì có cái chuyên môn gì đâu. Chị Nhật bây giờ cũng làm xây dựng rồi, ra đấy làm sao mà làm được. Anh không thấy à, làm với Chiến tốt hơn mà. Hai mẹ con cô Nhật ra đấy ở tốt lắm đấy. Cái Bác chỗ không đấy đi cháu đi đâu. đến rồi. Biết là tốt nhưng mà bác không đi đâu, bác ở sống ở trong rừng gần rừng xanh này, bác quen rồi, đi muốn đi lấy củi lấy rau xanh các thứ là có hết, bác không xuống đấy đâu. Xuống thị trấn làm á, ở á. Một tí một nắm rau xanh thế này 10.000 20.000 rồi. Ở trên nông thôn này đây là bác là xuống bờ ruộng là nhặt một lúc thôi, được một nắm được một bữa rau rồi. Rau xanh Chả nữa. việc gì phải ra bờ ruộng nhặt làm cái gì cả, lỡ người ta phun thuốc còn khổ ra. Không. Ở đấy người ta trồng nguyên hẳn một bãi để bán chứ có ai phun thuốc làm cái gì. Đây không có ai phun thuốc đâu. Cháu thấy đấy mọi người là không an toàn đâu. Bác cứ ra đấy làm đi. Ở đấy là một mớ rau cũng chỉ 5.000 thôi mà, bao nhiêu lắm. Một tháng lương của cô Nhật 20 triệu. Chẳng nhẽ không mua nổi một mớ rau à? Hai mẹ con cùng lắm là ăn một mớ rau với lại một lạng thịt chứ mấy. Bác không đi đâu, với lại bác không đi, còn bác cũng không cho con gái bác đi làm xa, chỉ cho đây làm gần thôi. Đêm hôm còn hai mẹ con còn được sống chung căn nhà còn thấy vui chứ, cứ mà bắt được con gái bác đi làm xa thế à? Cháu thấy đấy khỉ ho cò gái Đấy, chả cháu có là gì. cứ lên đến nhà bác là nói nọ nói kia, bác chả thích thế nào. Đi về đi. Thì cháu muốn khuyên cô Nhật đi ra đấy ở có điều kiện tốt hơn. Chứ như mọi lần cháu về đây này, thấy cái nhà tông hết mái đi, cảm thấy cũng không an toàn. Cái gì tốt thì cháu mới mách cô Không Nhật mái chứ. cũng là nhà của bác, không phải nhà cháu đâu. Cháu thì nhà xây thì cháu cứ về ở nhà cháu đi, không phải để nói nhà bác làm gì. Đấy là bác nghĩ về thế hệ của bác thôi. Chứ thế hệ của con gái của bác là khác chứ. Phải cho con gái của bác đi ra ngoài thành phố đi, để biết ở ngoài người ta phát triển như thế nào chứ. Cứ ở với bác với cái nhà lá này, đầy đầy kiếp kiếp ở đây thì làm sao lúc nào mới giàu được. Thôi. Cháu đừng nói nhiều với bác nữa. Bác không muốn nghe lời của cháu nói đâu. Đi về đi. Đúng Lúc rồi. nào cũng bác con cháu cái gì. Em đi về đi, đừng có ở đây nói lung tung nữa. Anh nữa được đà đấy. Mọi người ở đây không ai muốn nghe những lời em nói đâu. Cháu làm cháu là vào nhà bác cũng phải tính về một câu chứ. Cái gì Lúc tốt nào thì cũng mình- nói bảo mình bác mới nghèo, nghèo. khen chứ. Bác nghèo ở cái nhà lá cũng có đi xin bữa cơm của cháu ăn đâu. Nói phải nghe được chứ. Cứ đến nhà chị Nhật rồi lại bắt đầu chê này chê nọ. Chê Em đâu. thì hơn người ta được cái gì. Em có dám chê đâu, em chỉ khuyên như thế thôi chứ em không chê. Đi về đi. Thôi em đi về đi, đừng có nói nhiều nữa. Anh nữa ơi, cái gì tốt thì anh phải cho cô Nhật biết thử chứ. Bây giờ cứ ở với anh rồi là ở cái nhà này, út, nói với cái đội chán lắm rồi ấy. Ở với Chán đi, anh, đi về đi. ở với anh có thể lo cho chị Nhật được. Anh Vào không thiếu nhà. thốn đến mức đấy đâu. Thôi Người em ta đi về mà đi, nói- đừng có mà nói lung tung nặng nữa. lời với người già thế. Nói phải nệ người già một tí chứ. Anh Mùi thì anh ra ngoài xã hội nhiều anh biết rồi chứ, chẳng qua anh không muốn cô Nhật đi đúng không? Đúng rồi đấy, anh không muốn xa chị Nhật đấy. Em đi về đi. Thì muốn tốt thì cái gì tốt thì cũng phải cho cô Nhật biết chứ. Đang là anh cứ giữ lại thì cô Nhật biết cái gì đâu. Suốt ngày trên đồi núi có cái gì đâu. Thảo nào hai anh em này to tiếng với nhau đây vì cái cô Nhật này đây. Vì người ngoài mà hai anh em này đối xử như thế với nhau đây. Như thế hay lắm à? Em có biết đầu đuôi câu chuyện như nào không mà em phán xét như thế hả? Em Đâu- sao không biết? Đâu phải đơn giản chỉ vì như thế mà hai anh em cãi nhau đâu. Em phải xem lại, hỏi lại Chiến xem là cách cư xử của Chiến như thế nào thì anh mới làm như vậy. Cư xử thế nào? Chiến cũng muốn tốt cho cô Nhật thôi. Tốt cái gì? Đi theo Chiến chắc chắn là không có kết quả tốt đâu. Anh dám nói em trai mình xấu như thế cơ à? Thôi cháu đi về đây. Bác đau đầu lắm rồi. Vâng, Không nghe là em đi về đi. của bác đâu. Nói với cái đội cổ hủ này tôi mệt lắm rồi. Thế đi về đi. Không muốn nghe thì đi về nhanh đi.
nói mỏi hết cả mồm, không hiểu cháu mà vào nhà người già mà nói không mẹ Lúc nói nào không đến đây cũng cẩn nhận. Lần sau nếu mà quay đến thì chốt cửa luôn bác ạ, không cho vào nhà nữa. bác có biết đâu, bác ở bếp tách hạn ngô lúc là thế vào đến sắp đến bàn đây rồi, nếu biết thế lần sau á, biết là đến ở trên đường thì bác còn đóng cửa. Đúng rồi đấy bác, lần sau quay đến thì đóng cửa đừng cho vào nhà nữa. thì cháu cũng muốn tốt cho bác với cô Nhật thôi, có gì đâu. Tốt Em đi cái gì về mà đi. tốt, Đừng có nói nhiều nữa. lên đến nhà là người già mà cứ nói to tiếng ra, buồn cười với cháu gì thế này. Chị Nhật ạ, em không ngờ Chiến lại đi nói chuyện này với cô Vân đấy. Làm cho cô Vân lại lên đây tìm chị. May mà hôm nay em còn ở đây, nếu không thì không biết là cô Vân nên nói gì với chị nữa. Bác ạ, chuyện này cũng do cháu mà ra. Cháu cũng xin lỗi bác nhé. Xin lỗi chị Sao Nhật đâu nhé. cháu ạ, không phải cháu mách cho cháu Vân để làm phiền cho hai mẹ con bác đâu. Cái đấy thì tại cháu Vân hay là bác nghĩ là chắc cháu Vân thích cháu quá là nó tự vì mách hai mẹ con thế thôi, làm phiền. Vâng. Nhưng mà bác nghĩ là cháu Vân là người làm cháu mà lên đến nhà người già mà nói thế thì bác không thích. Thì cái gì mình cũng phải nói phải từ từ chứ, ai chẳng muốn giàu như cháu nhỉ. Vâng, đúng rồi bác ạ. Nhưng mà số phận hai mẹ con bác đã gặp như thế rồi cũng phải chịu chứ. Nhưng mà nói chung thì mình cứ sống mình biết đủ là được bác ạ. Không cần phải ra ngoài kia. Tuy rằng được lương cao hơn một chút nhưng mà cuộc sống nó cũng thô bồ lắm bác ạ. Bác biết là đi ra chỗ xa là lương cao nhưng mà bác không cho con gái bác đi làm đâu. Vâng. Thì có mấy đứa con gái thì muốn để hai mẹ con bác lúc nào cũng ở chung với nhau. Cháu cũng biết điều đấy mà, nên là cháu cũng không muốn cho chị Nhật đi đâu. Thứ nhất là đi xa nhà vừa vất vả nữa, với cả ở nhà thì còn lâu lâu còn hai mẹ con còn giúp đỡ nhau, có gì thì hai mẹ con còn chăm sóc nhau được. Ừ. Với cả làm ở đây thì cũng dễ dàng hơn. Cháu cũng không muốn làm xa chị Nhật nữa. Cháu cũng không đồng ý cho Cháu phải cháu em trai lên cháu đưa chị Nhật đi đâu. lên nhà bác phải nói thế này bác mới thấy đồng ý chứ. Nhưng mà như cháu Vân á, cứ lên đến nhà bác là nói to tiếng ra thì bác không thấy thích, bác thấy bực trong lòng lắm. Cái chuyện đấy thì bác với chị đừng suy nghĩ nhiều nhé. Vâng. Lần nữa cháu về cháu sẽ nói chuyện lại với em trai của cháu. Hôm qua cháu đã nói như vậy rồi mà em trai cháu vẫn còn lên đây để nói cho cô Vân biết. Cháu cũng chả hiểu nổi nữa, chả hiểu mấy người này nghĩ cái gì nữa. Lần nữa cháu sẽ nói chuyện lại với em trai cháu, bảo nó là lần sau đừng có mà làm những chuyện như thế nữa. Mà thôi, bây giờ mình đi xếp mấy cái chậu hoa này cho nó gọn, tí nữa mưa nó hỏng. Thế con cứ xem mẹ đi cất cái đủ lấy mẹ cái hạt ngồi đấy, mẹ đi cất lên cao đã sợ mưa xuống. Thế được rồi, 8 chậu. Mai mình chờ nó chờ nó tốt chút xong rồi mình xếp 4 chậu bên này. 4 chậu thì mình xếp dọc dọc ra bên kia nữa cho đẹp.